So the purpose of this webinar is to provide Vietnamese-owned businesses in King County with important information and resources about the vaccine verification order starting Monday, October 25th. Buổi hôm nay mình sẽ nói về những điều cần thiết để nhất là về cái việc phải trình giấy tờ chứng minh rằng mình đã chích ngừa bắt đầu từ ngày 25 tây tháng 10 này. We will also have a Q&A at the end, so if you have any questions, please ask. We also have some questions and the answers prepared for you as well. Cuối chương trình mình sẽ có phần hỏi và đáp, thì nếu mình có câu hỏi mình sẽ nhấn vào cái nút giơ tay lên mà mình hỏi thì sẽ được trả lời. All right, and joining us today we have Diane and Taylor from King County. I'll go ahead and let them introduce themselves. Bữa nay mình cũng có Diane với lại Taylor của quận King County. Xin mời hai quý vị cùng giới thiệu. Thank you, Ricky, for inviting us today. I'm Diane. I am the Workplace Prevention Liaison. Xin kính chào quý vị, tôi là Diane và tôi là người phối trí để là chỗ chỗ những cái việc làm phòng chống bệnh. I'll let Taylor introduce herself. Hi, everyone. My name is Taylor Gaston, and I work on the Policy and Government Affairs team as a program manager. Tôi tên là Taylor Gaston, tôi là những người làm nên những chính sách và cho việc đối ngoại về vấn đề sức khỏe công cộng. So before we get started, I just wanted to take this time to explain the reason why King County will be implementing this new local health order. And the goal of this new local health order is to make sure that businesses and schools remain open. Nhiệm vụ của chúng tôi hôm nay là để nói về vấn đề làm cho giữ gìn sức khỏe cũng như bảo vệ sức khỏe cho những cộng đồng ở trong cái quận King County. And that schools also remain open as well. Để cho những cái công ty thương mại và các trường học có thể mở cửa làm việc được. And the vaccine verification is one of the best tools that we have. Và cái giấy xét nghiệm chứng nhận rằng mình đã được chích ngừa thì rất là quan trọng. And I will pass it on to Taylor. Xin mời cô Taylor tiếp tục. Okay, so the King County Local Health Officer Order applies to large public events, indoor recreational establishments, gyms, restaurants, bars. All are requiring that customers show proof of vaccination or a negative test result. Cái văn phòng sức khỏe của cái quận Cao Đi đã cho một cái luật ra là các sự kiện công cộng lớn, các cơ sở giải trí trong nhà, phòng tập thể dục, nhà hàng và quán bar đều phải yêu cầu khách hàng xuất trình bằng chứng để được tiêm vaccine hoặc kết quả xét nghiệm âm tính với COVID-19. So beginning October 25th, which is this upcoming Monday, customers will be required to show proof of their COVID-19 vaccination or a negative test to enter outdoor events with people 500 or more. And this is professional and college sports, also entertainment events. Bắt đầu từ ngày 25 tháng 10 là thứ hai này, là khách hàng sẽ phải được yêu cầu xuất trình bằng chứng đã được tiêm vaccine hoặc kết quả xét nghiệm âm tính với loại COVID-19 để được vào ở những nơi mà khoảng 500 người trở lên. So a couple more places where the order will apply. So indoor recreational events and establishments. So community centers, recreational halls, college sports, entertainment. So movie theaters, performing arts theaters, live music, gyms, and conference/meeting halls. Và các sự kiện hoặc cơ sở giải trí trong nhà bao gồm sự kiện thể thao chuyên nghiệp,
chương trình giải trí, nghệ thuật biểu diễn, sân khấu, rạp hát, nhạc sống và phòng tập thể dục cũng như hội nghị. And then also the order will apply to restaurants and bars, but this will only be for indoor dining. So this won't apply to take out, grab and go if you're just coming in for, a restroom to use the restroom. Anything that is like quick and limited, it won't apply. So no grocery stores, just restaurants and bars where you can dine in. Luật này cũng áp dụng vào các nhà hàng và các quán bar, bao gồm các khu vực ăn uống ở trong nhà. Khi mình vào trong thì mình mới bị bắt buộc để trình ra giấy tờ thôi. Còn nếu như mà điều này không có áp dụng cho việc ăn uống ngoài trời, khách hàng mua mang về hoặc những nơi chủ yếu không sử dụng để làm nhà hàng, chẳng hạn như cửa hàng tạp hóa, hoặc là mình có đi phòng vệ sinh cũng không có cần phải trình giấy tờ. I also wanted to mention this order does not apply to children under the age of 12 years old. Và cái luật này thì không có áp dụng cho trẻ em dưới 12 tuổi. Okay, and then starting December 6th, customers will be required to show proof of their COVID-19 vaccination or a negative test to enter restaurants and bars with seating that is less than 12 people or less. So smaller restaurants, smaller bars won't start until December 6th to give them some time to get ready for the order. Những chỗ nhỏ hơn thì bắt đầu từ ngày 6 tây tháng 12 thì khách hàng phải yêu cầu phải xuất trình giấy bằng chứng đã được tiêm vaccine hoặc kết quả xét nghiệm âm tính với COVID-19. Đó là vào những cái chỗ nhà hàng hoặc là chỗ bars mà chỗ ngồi từ 12 chỗ trở xuống và có sức chứa từ 12 người trở xuống. I'm going to jump in here real quick just to see if we have any people out in the waiting room at all. All right, you guys can continue. Okay, so this slide shows the posters that are required at all public entrances. Hai cái tờ giấy này là những cái tờ giấy sẽ được dán ở trên tất cả những lối ra vào của các công ty thương mại. So businesses are required to post this poster to let the customers know that a vaccine verification is required. Những cái giấy này để nói lên bắt buộc cho mọi người đều biết rằng cần phải được có giấy chứng nhận tiêm chủng trước khi vào trong các cái cơ sở thương mại này. And if you don't have your posters right now, you can go to Friends of Little Saigon, located at 1227 South Weller Street in the Little Saigon District area in Seattle. Nếu mà quý vị muốn có cái tờ giấy này thì quý vị có thể vào ở trong Friends of Little Saigon. Little Saigon ở địa chỉ 1227 South Welland Street. Yes. So this poster here is for you to share and talk about with your workers. It will help your workers identify what type of vaccination records are acceptable. Và những tờ giấy này chị cũng chỉ cách cho những người làm việc ở các cơ sở thương mại đó cách xác định tình trạng tiêm chủng của mỗi khách hàng. And we will go through these examples immediately or right after I share these posters with all of you. Và tôi sẽ cho quý vị những cái ví dụ sau đây. So the first proof of vaccination is the CDC card. Cái thẻ chứng nhận đầu tiên là cái thẻ xác nhận của CDC.
You can show the original card or you can show a picture, a photo of the vaccination card. Mình có thể đem cái thẻ đó theo hoặc là cái thẻ mà mình đã chụp hình ở trong cái điện thoại của mình để chỉ cho họ thấy. So depending on the vaccine that your customers received, there will be one dose for Johnson & Johnson. Tùy theo là khách hàng họ trích cái loại thuốc nào, thì với Johnson & Johnson thì có một mũi thôi. And then there will be 2 doses for Moderna and Pfizer. Còn cho Pfizer với lại Moderna thì là 2 mũi. And your customers are considered fully vaccinated 14 days after their final dose. Và họ là được chứng nhận chích ngừa hoàn toàn sau 14 ngày sau khi cái mũi cuối cùng. Another proof of vaccination is documentation from your medical record or vaccine provider. Một cách khác nữa là cái giấy tờ hồ sơ y tế mà nơi mà mình làm cái chích ngừa. And it can be a printed record from, again, your vaccine provider or MyIR Mobile.com. Cái hồ sơ tiêm chủng có thể được in ra từ nhà cung cấp vaccine hoặc cái MyIRMobile.com. And another proof of verification that is acceptable are those from another state or another country. Một cái loại giấy chứng nhận khác mà cũng được chấp nhận là từ các tiểu bang khác hoặc từ các quốc gia khác nữa. And we don't expect you to memorize all of the different vaccination cards or records. Chúng tôi không có bắt buộc quý vị phải nhớ những cái để nhận dạng các cái thẻ để tiêm chủng. So the vaccines listed for emergency use by the World Health Organization are AstraZeneca, Sinopharm, and Sinovac. Những cái vaccine mà được cấp giấy chứng nhận cho sử dụng trong trường hợp khẩn cấp đó là AstraZeneca, Sinopharm, and Sinovac. So currently right now, you can obtain your digital record or printed certificate from MyIRMobile.com. Hiện tại bây giờ thì quý vị có thể in ra cái bằng chứng của cái việc tiêm chủng của quý vị ở trên MyIRMobile.com. And here is a picture of an example of a certificate from this website. Cái hình mà quý vị thấy ở đây là cái ví dụ cho cái bản mà nếu quý vị in ra từ cái website đó, nó sẽ là cái hình như vậy. And I would like to add that you don't need to show identification with proof of vaccination. Mình không có cần phải xuất trình giấy tờ tùy thân nếu mà với cái bằng chứng tiêm chủng. What is MyIR Mobile? So this is an internet-based portal that gives people access to their official state vaccine records, and you can set up an account at the website listed at the bottom of the screen. MyIR.com là gì? Nó là một cổng thông tin trên mạng internet cho phép mọi người có thể truy cập vào hồ sơ tiêm chủng chính thức của tiểu bang. Quý vị có thể tạo tài khoản tại www.myirmobile.com. So currently, MyIR Mobile is limited to English only, but there are a few resources that you can use if you are having trouble navigating the website. And they're not on the screen, but I also have a few from the Department of Health as well as the City of Seattle that can help with navigating MyIR. Ở đây cái chỗ website này nó chỉ có bằng tiếng Anh thôi, không có tiếng Việt. Thì nếu quý vị cần sự giúp đỡ thì quý vị sẽ có thể gọi theo cái số điện thoại ở trên này, và có những cái
chỗ khác mà có thể giúp được cho mình mà cô Taylor sẽ cho mình. So if you are unvaccinated or you can't prove your vaccine status, you can either show proof of a negative COVID test or, you can show proof of a negative COVID test, but it has to be within the last 72 hours or 3 days of using it. Nếu mình không có tiêm chủng hoặc mình không có giấy chứng nhận rằng mình đã chích ngừa thì mình có thể cho họ cái kết quả mà mình đã thử nghiệm COVID-19 cho họ thấy mà nó phải được làm ở trong vòng 3 ngày thôi. And this is an example of a COVID test that was done at one of the UW medicine sites. So some tests may look like this. If you go to a pharmacy or your doctor's office, it could also look similar. It's just going to say that you're negative, and then your name and contact information should be listed on there as well. Đây là một cái bảng ví dụ cho cái nếu mà mình đi thử nghiệm thì họ sẽ đưa cho mình một cái bảng tương tự như vậy để chứng minh rằng ở trên tờ giấy này phải nói rằng là mình bị âm tính, tức là mình không có bị nhiễm COVID. And I just need to mention one more thing. The highlighted, so the second highlighted section is when the test was collected or administered. So just when you're looking at tests, you're only looking at two things. Is it negative and the date when it was done? Vậy khi mà mình nhìn vào cái tờ giấy kết quả này thì có hai phần mình chỉ để ý thôi, đó là cái phần màu vàng ở trên là cái kết quả dương tính hay âm tính, và cái màu vàng ở dưới là cái ngày mà họ đi thử nghiệm. And then lastly, if you need more information or resources, please feel free to visit the website listed on the screen, KingCounty.gov/verify. On the website, there are lots of resources and tools if you need more assistance. Nếu quý vị muốn biết thêm thông tin cũng như là có câu hỏi hoặc là cần sự giúp đỡ nào thì quý vị có thể lên cái website của quận King County, có là KingCounty.gov. So next, I want to share with you a few resources. King County Vaccine Verification Order Toolkit. Đây là cái bảng cái bộ công vụ cụ để lệnh xác minh tiêm chủng của quận County, của quận King. And this was created by Seattle Metropolitan Chamber of Commerce. Cái này đã được tạo ra bởi cái quận ở Seattle. And with Monument Advocacy. Và của cái cơ quan để làm ra những cái luật này. And for more information on this toolkit is available online at kcvaxverified.com. Quý vị có thể lên đây để xem qua cái website là kcvaxverified.com. So this is just the first part of the toolkit. It shows all of the information that is included to help you as the business owner prepare for the order that starts on October 25th. Đây là cái phần đầu tiên, nó có mục lục của những cái điều gì họ sẽ nói đến ở trong cái bộ sách này, và nó sẽ bắt đầu vào những điều cần thiết cần phải làm khi luật này được bắt đầu vào ngày 25 tháng 10. It includes knowing the rules. Quý vị phải biết tất cả những cái luật. Accepted proof of verification and testing. Cái cách mà để nhận được cái
giấy chứng nhận hoặc là những cái kết quả thử nghiệm. Creating an implementation plan, Lập kế hoạch thực hiện. communicating with your employees and customers, Giao tiếp với nhân viên và khách hàng. different scenarios, Có những cái tình huống khác nhau. signs, Những bản chỉ dẫn. accessible resources, Và truy cập các nguồn lực hỗ trợ. and FAQs. Và những câu hỏi trả lời thường gặp. This next page talks about how businesses would implement this plan. Đây cái trang kế tiếp là nói về làm sao mà mỗi doanh nghiệp phải lập nên một cái kế hoạch trước. And we also acknowledge that each business is run differently. Và chúng tôi biết rằng mỗi cái doanh nghiệp thì được điều hành một cách khác nhau. And one of the tools that we're asking businesses to do is just have a conversation with your team of workers. Và chúng tôi khuyến khích rằng sẽ có những cái kế hoạch để làm thế nào để nói chuyện và với lại những người làm cho mình. Hang the sign showing your customers that your business is complying with the King County order. Treo bản chỉ dẫn cho các khách hàng biết rằng doanh nghiệp của mình đang tuân thủ lệnh của quận King. And identify and communicate with staff the most appropriate time for employees to ask patrons for verification. Xác định và trao đổi với nhân viên về thời điểm thích hợp để mình yêu cầu khách hàng xác minh. And because businesses are operated differently, you can ask to check for your customers' vaccine when they enter, or when they're seated, or when they place their order. Bởi vì mỗi doanh nghiệp có cái cách điều hành khác nhau, thành ra mình có thể quyết định khi nào mình hỏi giấy tờ của khách hàng khi họ vào cổng, hoặc là khi họ ngồi xuống ăn, hoặc là khi họ bắt đầu kêu đồ ăn. And we're asking businesses to, train your staff and your employees so that they are also familiar with the different proofs of vaccination and COVID tests and anti-discrimination policies. Và các doanh nghiệp phải tiến hành đào tạo các nhân viên để đảm bảo rằng họ làm quen với những cái bằng chứng hợp lệ về tiêm chủng, xét nghiệm COVID-19 và chính sách chống phân biệt đối xử. And in this toolkit, there's a lot of different examples of scenarios, so you can take the time to go over those different scenarios. Ở trong cái bộ theo dõi này thì nó có những cái tình huống hoặc là những cái thí dụ mình có thể xem để mình có thể đối xử được trong các tình huống giống như vậy. So businesses should not question anybody's disability or investigate the validity of a customer's stated exemption. So all businesses should treat everybody the same. Nhớ rằng là các doanh nghiệp không nên đặt câu hỏi về tình trạng khuyết tật của bất kỳ ai, cũng như không được điều tra tính hợp lệ của miễn trừ đã nêu của khách hàng. Mọi người phải được đối xử công bằng, giống nhau. Businesses should never attempt to physically engage a combative or a violent customer who refuses to comply. Doanh nghiệp cũng không bao giờ nên cố gắng lôi kéo một khách hàng hiếu chiến hoặc bạo lực, những người từ chối tuân thủ. And then we will share some different scenarios to help you deal with those situations. Chúng tôi sẽ chia sẻ một vài cái trường hợp để giúp cho quý vị biết để có thể đối xử như thế nào. So one example is if a customer or patron resists providing a vaccine verification or negative COVID-19 test. Một cái ví dụ là thí dụ như là khách hàng
họ không chịu đưa ra bằng chứng xác nhận mình đã chích ngừa, hoặc là bằng chứng thử rằng mình không có bị nhiễm COVID-19. And businesses can explain that this is a King County order and that the establishment cannot provide indoor service without verification. Thì doanh nghiệp có thể giải thích với họ rằng đây là luật của quận King và các doanh nghiệp không thể nào phục vụ hoặc là cho khách hàng vào trong doanh nghiệp của mình nếu họ không có những bằng chứng xét nghiệm đó. And businesses can offer alternatives like sitting outside to eat if that's available, or takeout. Các doanh nghiệp có thể cho họ biết rằng nếu họ không có những điều đó thì họ có thể ngồi ở ngoài ăn, hoặc là order để đem về nhà hoặc đem đi nơi khác. And businesses must do their best to enforce this order, but will not be held accountable for a customer's behavior. Doanh nghiệp phải làm tất cả mọi thứ tốt nhất để thực hành cái chính sách này, nhưng mà quý vị sẽ không có chịu trách nhiệm cho những cái thái độ hoặc hành xử của các khách hàng. So the next scenario is a customer or patron becomes threatening or violent. Cái ví dụ kế tiếp là thí dụ như là người khách hàng trở nên là một cái bạo lực. So ask the customer to leave the business. Chúng ta có thể yêu cầu người khách hàng này hãy rời đi. Do not fight or threaten back. Không được đánh trả lại hoặc là hù dọa lại. And more tips for responding to a person who becomes threatening are available from the Crisis Prevention Institute. Có những cái tip mà mình có thể biết được trong cái cách mà đối xử với những người như vậy ở trên cái Crisis Prevention Institute. And we have additional resources. So if you have questions or concerns, you can visit the website at KingCounty.gov/contact or call 206-477-3977. Nếu quý vị có những câu hỏi hoặc là có những vấn đề liên quan thì quý vị có thể lên ở trong cái website là KingCounty.gov/contact hoặc là gọi số điện thoại 206-477-3977. Another resource is, again, our website, the vaccine verification site. Một cái nữa là cái chỗ mà vaccine website là của KingCounty.gov. And you can find the toolkit and additional business resources at the kcvaxverified.com website. Mình cũng có thể kiếm được cái tập tài liệu chỗ hồi nãy mình đã làm qua đó ở chỗ kcvaxverified.com. So we will open this up for a Q&A session. Bây giờ là đến phần đặt câu hỏi và trả lời. So I saw in the chat here, there may be a question right here. Are you able to see this, Quinn? Let me see. Yes. Can we print it out? This is a question from Ái Nguyễn. I'm not sure. Chị Ái ơi, chị nói là in cái gì ra ạ? Cho em hỏi là mấy cái giấy tờ tài liệu đó em có thể in từ trang web ra để giống như là mình cho nhân viên hay là cho mọi người biết và học hỏi được, phải không chị? So all the information on the website, are they printable? So I can print it out to give it to my staff? Yes. Dạ được chị. Dạ em cảm ơn. Thank you. You're welcome. Okay. Are there any other questions from the attendees here? Có ai còn câu hỏi gì khác nữa không ạ?
If there are no questions, we did prepare a few questions for you guys just in case. Diane, did you want to, is it on the slide here or did you have some ready? Oh, it's not included in the slide, so Yeah. go ahead and ask your questions and then we can answer them. Alrighty. Một câu hỏi chúng tôi đã đặt ra trước và có câu hỏi trả lời cho quý vị luôn. Chúng tôi sẽ đi qua trong giờ này. So I think you answered this earlier, but are there repercussions when a business does not ask for proof of vaccination from a customer? We're not closing businesses down. We will be following through with educational information. Câu hỏi là đặt ra là nếu mà cái doanh nghiệp có bị phạt hay là bị bất cứ một cái điều gì không, nếu mà họ không có theo cái luật là hỏi khách hàng về những cái chứng nhận này, thì câu trả lời của cô là can you repeat your answer, please? Sure, we're not closing businesses down. We are following up with businesses that if we get a complaint through education. Okay, thank you. Chúng tôi sẽ không có đi ra để đóng cửa những doanh nghiệp đó, nhưng mà nếu mà có những cái điều mà người ta gửi lên để cần phải điều tra thì chúng tôi sẽ làm việc với các doanh nghiệp đó. Taylor, is there anything you would like to add? No, I think you summed it up very well. I think, Diane, I think you also went over this earlier, but when should staff and employees be checking for the proof of vaccination? Should it be at the door when they sit down or yeah? So it depends, right? For example, if I have a coffee shop and the customers have to come in and order at the front counter, after their order, I would ask the customer, is this for takeout or are you going to have your beverage here inside the coffee shop? Câu hỏi được đặt ra là khi nào mình nên hỏi về các chứng nhận đó, thì câu trả lời là tùy theo tính cách doanh nghiệp của mình. Thí dụ như mình có cái quán cà phê thì khi khách vào và họ order xong á, thì mình có thể hỏi họ rằng là họ muốn order để to go hay là order để ngồi tại chỗ để ăn hoặc uống, thì lúc đó mình sẽ tùy theo câu trả lời của họ mà làm theo cái luật. So if they say, oh, I'm going to take it to go, then you don't have to ask them for their vaccine card. Và dĩ nhiên là nếu họ nói rằng họ chỉ đem đi á, thì mình không cần phải hỏi họ về những cái chứng minh minh đó. And if they say, oh, I'm going to drink my coffee here and study, then that's when I would ask to check for their vaccine. Nếu như mà họ trả lời là tôi muốn ăn uống ở đây và để học hành gì đó, thì lúc đó là mình nên cho họ biết rằng họ cần phải đưa ra những chứng nhận của mình. And if you have a business like a restaurant where I take my family and we're going to eat inside the restaurant and there's a hostess or a counter there to greet your customers, that would be an example of when you can check for your customers' vaccination record. Còn nếu như mà ở trong nhà hàng có một gia đình tới và họ muốn ăn ở bên trong, thì dĩ nhiên là lúc đó cái người đưa họ vào sẽ là người hỏi để cho họ chứng minh những chứng nhận vaccine của họ. Okay. So what happens if a staff or employee forgets to ask about the proof of vaccination, and then they seat the customers, and then let's say they all have it? That's good, but what if some of them don't have it, and it's like half of them have it and the other half don't? Oh yeah, that's a good question. That's a challenging situation to be in. Again, the local health order requires that all customers who are seating inside or dining in are required to show proof of vaccination. And
if this is a group, then then you would have to offer alternative solutions. For example, to go, or if you have outdoor seating, you can offer them a table outside. Câu hỏi được đặt ra là thí dụ như có một gia đình hoặc là đông người, một nhóm đến để ăn và cái người đưa họ vào ngồi vào bàn quên hỏi họ về cái xác nhận chứng nhận vaccine, và khi họ ngồi xuống rồi thì mới nhớ ra và hỏi, thì trong một vài người ở trong nhóm đó thì không có cái giấy chứng nhận như vậy, thì mình phải làm sao? Thì câu trả lời rằng là theo luật thì họ không được ngồi ở bên trong đó, và các doanh nghiệp có thể cho họ những cái lựa chọn. Một là họ ra ngoài, ngồi ăn ở bên ngoài nếu như mình có cái đó, còn không thì họ phải mua đồ ăn để đem đi. All right. Well, I have some other questions, but I believe they were answered earlier, but I can ask them again just to verify, just and double check. So what are the key differences between the order on Monday versus the one on December 6th? Taylor, did you want to answer that? Yeah. The order on Monday is for everyone that we talked about throughout the presentation. And then for December 6th, it's for smaller businesses / restaurants. So they can have more time to, get their staff ready and comply with the order. And so that's why they have that additional month or so. Okay, so you said the one on Monday is for everyone, including the smaller ones as well, or just the big ones? Just the bigger ones on Monday. Okay. Câu hỏi được đặt ra là cái luật của ngày 25 tây tháng 10 tức là thứ hai tới đây, và cái luật của ngày 6 tây tháng 12 khác nhau như thế nào? Thì câu trả lời rằng là cái luật cho ngày 25 tây tháng 10 thứ hai này là cho những doanh nghiệp lớn, còn những doanh nghiệp nhỏ là sẽ thuộc vào cái luật của ngày 6 tây tháng 12 để cho những cái doanh nghiệp nhỏ này có cơ hội để làm việc với lại các nhân viên của họ để chuẩn bị để cho thi hành cái luật mới này. And the reason why restaurants and bars that have 12 seats or less were also given additional time is because the way the health department permit is classified for these businesses is based on their seating. So it's 0 to 12 is considered a small restaurant or small or bar. Những cái quán bar hoặc là những cái nhà hàng từ 0 cho đến 12 chỗ ngồi là được thuộc vào loại những cái doanh nghiệp nhỏ, và họ cũng tùy thuộc vào cái thời gian mà cái quận đã cho họ cái giấy phép hành nghề, cũng như những cái giấy phép mà họ cần phải có. Thành ra đó là lý do tại sao họ cho những cái doanh nghiệp nhỏ có nhiều thời gian hơn. And so are there materials or flyers that businesses can have to post inside or outside of their business? And if so, where can they find them? Right, good question. So there is the posters that we shared earlier. You can, great, thank you, Ricky. Go back one more. So there you go. The Keep Each Other Safe poster is what businesses are required to post on their door or on their windows. Đây là hai câu hỏi rằng có những cái chỗ nào mà để mình có thể in ra hoặc là lấy được những những cái tấm này để dán lên chỗ doanh nghiệp của mình hay không? Thì câu trả lời rằng có, và mình sẽ có hai cái này mình dán ở trên cái cửa của cái doanh nghiệp của mình ở bên ngoài. And you can pick up your posters at Friends of Little Saigon. Mình có thể tới cái Friends of Little Saigon để mình lấy những cái flyers này. Or you can print it. Hoặc mình có thể in ra. Or you can visit your local library to pick up your copy. Hoặc mình có vào các thư viện ở chỗ gần mình ở để lấy những cái mẫu này. And Ricky, can you go to the next slide?
This poster is a tool to help you and your workers identify the different types of vaccination records. Đây là những cái cách mà chỉ cho mình hoặc nhân viên của mình cái cách xác minh tình trạng tiêm chủng của khách hàng. And you can also pick this up at Friends of Little Saigon. You can print it or you can visit your library. Cũng như vậy, mình có thể lên chỗ Friends of Little Saigon để mình lấy, hoặc là mình có thể tự in ra, hoặc mình có thể vào trong các cái thư viện gần nhà để mình lấy. And the address again for that is 1227 South Weller Street, Suite A. Và cái địa chỉ một lần nữa là 1227 South Weller Street, phòng số 8. And last question here, is there a number that they can call if they have immediate questions about the order? And I do see the number at the bottom of the poster. Is there, if a business owner calls, is there going to be in-language assistance at all? Taylor, did you want to take that question? Yes, so we do have interpreters that can answer questions. And then also if you email into the, I'm not sure if the email is actually listed on the flyer. Okay, it's not listed on the flyer, but if you go to the KingCounty.gov/contact, there's an email and someone can also respond back to you in your language via email. Câu hỏi được đặt ra là nếu các doanh nghiệp có câu hỏi mà cách bách thì cần có những cái họ phải làm như thế nào, thì có những cái số điện thoại ở trên những cái tờ giấy này, quý vị có thể gọi cái số đó và họ sẽ có những người để nói bằng cái thứ tiếng mà quý vị sử dụng, hoặc quý vị có thể lên chỗ KingCounty.gov contact thì gửi email qua cái đó, là họ sẽ trả lời quý vị bằng cái thứ tiếng mà quý vị sử dụng. Okay. Did you have a question? Cô Ái có câu hỏi gì hả? Dạ, cho em hỏi là em biết là khi mà đưa vào cái luật này á, thì những business như tụi em sẽ gặp khó khăn là khách hàng á, nhiều người họ không tuân thủ á, thì họ sẽ bỏ đi, và thậm chí có nhiều cái sự mà khó khăn khác nữa, thì khi đó tụi em cần cái sự hỗ trợ từ bên các sở, thì tụi em sẽ làm thế nào? Okay. So the question is, we know that we will have customer who resist this order, and that will be a hardship for us. So how do we get support from the county or from you guys to in that situation? Right. Well, first of all, your safety is really, really important. That's number one. Cái điều đầu tiên là an toàn của quý vị trong doanh nghiệp của quý vị rất là đầu tiên. And one of the first steps again is making sure that you're posting your poster and on your door and your window to let your customers know that your business is requiring them to show their proof of vaccination. Cái điều quan trọng thứ hai là mình sẽ để dán những cái tờ giấy giống hồi nãy đó ở trên cái chỗ nào mà khách hàng có thể dễ thấy nhất, và họ biết rằng cái doanh nghiệp của mình cần phải đi theo những cái luật này thì mới có thể cho khách hàng vào được. And King County is currently looking at resources for de-escalation training. Và những cái quận của King đang làm việc để có thể làm nên một kế hoạch để giúp đỡ những cái doanh nghiệp cách như thế nào để làm cho cái vấn đề nó được giải quyết êm ấm hơn. And there is in the toolkit, there's a resource for surfsafe.com. They have an online training for like a de-escalation training. It's only available in English and Spanish right now, but it shared information on how to help with problem customers. Ở trong cái toolkit, cái bản chỉ dẫn hồi nãy đó, cái cuốn sách nhỏ đó, chỉ cho mình, nó có cái cách để chỉ cho mình làm thế nào để giúp cho những cái người chống lại đó, và đối xử với họ như thế nào để cho họ có thể dịu xuống cái cơn giận của họ, hoặc là họ
có thể không có làm cho vấn đề nó trầm trọng hơn. I'll also add, if you do feel like this is going to be a hardship, try pointing customers in the direction of a takeout option, or if your restaurant has outside seating, pointing them to an outside seating, but trying to still get them to eat with you, just, convincing them of another option is recommended as well. Một cái cách khác nữa là mình có thể giải thích cho họ biết rằng là mình có những cái option khác, những cái điều khác mình có thể giúp cho họ, hoặc là một là họ không có được ăn ở bên trong, nhưng mà nếu họ không giấy tờ thì họ cũng có thể có cái lựa chọn được ngồi ở bên ngoài cũng được, hoặc là họ mua đồ ăn họ đem đi, thì để có thể cho họ biết rằng họ có nhiều lựa chọn, họ không cần nhất thiết phải ngồi bên trong. Chị Ái ơi, cái đó có phải là chị cái câu hỏi và cái sự trả lời chị muốn nghe hay không? Dạ em biết là những cái điều đó là em muốn nghe, nhưng mà tại vì á cái nỗi lo của tụi em á là đây là giống như là một cái luật lệ mới quá, mà khi mà vô thử nghiệm thì em nghĩ là sẽ có cái sự khó khăn với các cái sinh lịch như tụi em á, thì em chỉ muốn có ý kiến là nếu mà bị gặp khó khăn vậy đó, giai đoạn đầu vậy, thì những trên sở có thể giúp và hỗ trợ cho tụi em. Ý chị nói là về vấn đề tài chính phải không? Dạ đúng rồi, tụi em chắc chắn là sẽ phải gặp khó khăn gì đó. Oh, okay. So another worry is financially. If we have that many customers who resist, then of course our returns will not be profitable. How is the county will be able to help us with that or support? Right. So the good news is that over 70% of King County residents over the age of 12 have gotten vaccinated. So that's good news. This data or this information is important to know that most of our citizens here in King County have gotten vaccinated. And if we look at how people are using their mask indoors and outdoors, people are complying with the rules. Is there specific resources that you need or information that you're requesting from King County that we can help you with? Cô này trả lời rằng là 70% dân số của quận King là đã được chích ngừa rồi, cho nên có thể là điều đó sẽ ít xảy ra. Và nếu như mà chị có cần những cái tài liệu hoặc những cái contact nào khác để nếu mà việc này xảy ra cho cái doanh nghiệp của chị, để mà chị có thể liên lạc hay không? Chị muốn không? Dạ em muốn. Okay. Yes, I do. And what are the resources that you're requesting? Chị muốn biết cần những cái nguồn tài trợ, nguồn tài nguyên gì, tức là câu hỏi. Dạ tất cả những gì mà liên quan tới tài trợ cho các business nhỏ như tụi em. Dạ. Everything all the resources that I can get about supporting the financially supporting for us small business owners in case if that happens. Are you looking for more financial support for small businesses? Is that the question, the request? Chị muốn biết cái cách tài trợ, những cái điều gì hỗ trợ cho cái việc tài chính cho những cái thương nghiệp nhỏ phải không? Về việc tài chính thôi phải không? Yeah. Yes. Yes. Okay. I will check in. I'm not aware of any current financial resources right now other than what is currently available from the Washington State Department of Commerce. I can chime in here. Okay. There is the Seattle Stabilization Fund that just opened up a few days ago. Okay. If I needs help with the application or needs a link or has any questions about it, she can definitely ask me. I'm supporting a lot of businesses right now with that.
How does she contact you? Do you have a number? Yeah, I can. My email is right here. I can also put my number in the chat as well. Oh, okay. All right. Chị Ái ơi, this is Ricky. Ricky Phạm sẽ có chị có thể liên lạc với Ricky Phạm. Ricky Phạm là người giúp đỡ cho những cái thương nghiệp nhỏ đó. Về vấn đề đó, chị có thể ghi xuống ở đây cái email. Dạ, em thấy. Okay. Yeah. So Ricky, that's only for businesses in the city of Seattle, correct? Yes, that's correct. Okay. Cái này là chỉ cho thành phố Seattle thôi nha chị. All right. So if there are no further questions, I can go ahead and end this presentation here. I just want to let you guys know again that this was recorded and it will be posted online through King County's social media channels, but it will also be posted on FLS's YouTube channel as well for you to access. Nếu không có câu hỏi gì thì chúng tôi xin được kết thúc tại đây, và quý vị cũng có thể coi cái này trên YouTube hoặc là ở trên cái trang mạng xã hội của quận County đó, quận King á, thì sẽ có được cái ghi hình cái thâu băng này ở trên đó. Dạ, thank you chị, thank you mọi người rất nhiều. Cảm ơn chị. Thank you everyone. Thank You're you. welcome. Thank you. Thank you. So guys, I have a question. Do I put Ricky Phams name on my paper, or your name,